Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Làng chúng tôi có cấm kỵ. Mỗi ngày mưa, mỗi nhà sẽ đóng cửa lại. Không được ra ngoài. Họ nói đó là ngày mà nước lên bờ. Nếu như bị nó ám thì phải chết thay nó. Tôi không tin tà, nên tôi đã phạm vào cấm kỵ và ngày hôm sau đã xảy ra chuyện kỳ quái. Sau bữa tối, bỗng nhiên trời bắt đầu mưa tầm tã. Ông bà đốt 4 thỏi vàng ở góc phòng khách. Họ lại bảo tôi đêm nay trời mưa, sẽ có màn nước trôi lên bờ, bảo tôi không được ra ngoài. Mưa đến 8 giờ tối. Anh Thành ở thôn bên kia rủ tôi đi chơi. Diệp Tịch, rốt cuộc cậu có đi không? Tôi nhìn ông nội, bà nội vẫn đang xem tivi trong phòng. Trả lời cậu ta, cậu quên luật lệ của làng rồi à? Không thể ra ngoài. Anh ta trả lời tôi, quy tắc vớ vẩn gì vậy? Tất cả đều là mê tín phong kiến. Thấy tôi không trả lời tin nhắn, anh Thành tức giận. Cậu và Tiểu Nghiêm là bạn thân của nhau. Ngày mai cậu ấy sẽ đi du học nước ngoài. Cậu thậm chí còn không đến bữa tiệc của cậu ấy. Còn gọi gì là bạn của nhau? Tôi và Tiểu Nghiêm ngồi cùng bàn. Anh Thành thích cậu ấy. Tôi đã suy nghĩ trong vài phút, cuối cùng đồng ý đi ăn tiệc cùng anh Thành. 10 giờ tối, sau khi ông bà ngủ, tôi lẻn ra ngoài để gặp anh Thành. Chúng tôi cùng nhau ngồi xe đến nhà Tiểu Nghiêm. Nhà cô ấy rất lớn, trang trí rất đẹp. Điều duy nhất khiến tôi cảm thấy không hài hòa trong phòng khách nhà cô ấy có một tấm bài vị vô danh. Cô ấy nói đây là thần tài mà cha cô ấy mời về. Họ sẽ dâng hương mỗi ngày. Nhà cô ấy sở dĩ giàu như vậy, tất cả đều là công lao của ông nội thần tài. Tôi đi vệ sinh. Đi qua bài vị đó, một cơn gió ác đã thổi nó xuống đất. Bố của Tiểu Nghiêm nhìn thấy bài vị trên mặt đất, chạy tới như điên. Bố tiêu nhiều tiền như vậy để con học, không phải để con kết bạn với mấy người không ra gì. Đưa họ ra khỏi đây ngay. Trước khi rời đi, bố Tiểu Nghiêm nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Bây giờ là hơn 1 giờ sáng rồi. Đường về làng tối đen như mực, không thấy 5 ngón tay. Chúng tôi phải bật điện thoại lên. Tôi và anh Thành cứ như vậy đi một trước một sau. Khi sắp đến cửa nhà, Diệp Tịch, đủ rồi đấy, đừng có làm như thế. Cậu cứ sờ mông tôi làm gì? 3 lần liên tiếp. Cái gì chứ? Tôi ngơ ngác. Tôi không chạm vào mông cậu. Tôi cầm điện thoại trong tay trái, tay phải cầm ông. Dùng cái gì sờ? Dùng suy nghĩ à? Anh Thành là người nóng tính, thấy tôi không thừa nhận, lập tức tức giận. Chỉ có hai chúng ta ở đây, không phải cậu, chẳng lẽ là quỷ à? Lời vừa nói ra, tiếng bước chân lộn xộn vang lên ở phía sau. Tôi bỗng nhiên quay đầu lại dùng điện thoại di động chiếu qua. Phía trước có một bóng đen lóe lên từ giữa đường. Sau khi biến mất, chúng tôi nhìn nhau với vẻ sợ hãi. Sợ hãi hét lên chạy về nhà. Điều tôi không biết là, khoảnh khắc tôi bước vào cửa, có thứ gì đó cũng theo vào nhà. Da đầu tôi tê dại. Phía sau rèm cửa, dường như có một ánh mắt đang nhìn tôi. Hình như là người. Hắn chỉ lặng lặng đứng đó cũng không động đậy. Ai? Tôi hỏi thử một câu, không nhận được câu trả lời. Tôi đứng dậy muốn đi kiểm tra, nhưng lại bị một đôi tay bỗng nhiên nắm chặt tay tôi. Đôi tay đó ướt và hôi thối, vẫn đang nhỏ giọt. Mặt đất nhanh chóng trở thành một vũng nước và thấm ướt sau lưng tôi. Tôi cố gắng hết sức, nhưng không thể chạm vào bất cứ thứ gì. Nhưng rõ ràng có một đôi tay đang giữ tôi, cổ như bị thứ gì đó thít chặt. Hơi thở của tôi yếu đi, mắt sưng lên như sắp rơi ra ngoài. Tôi sắp phải chết sao? Làng chúng tôi có một điều cấm kỵ. Mỗi ngày mưa, mỗi nhà sẽ đóng cửa lại, không được ra ngoài. Họ nói đó là màn nước, là ngày nó lên bờ. Nếu bị vướng vào thì sẽ chết thay nó. Tôi không tin tà. Phạm vào điều cấm kỵ này, ngày hôm sau xảy ra chuyện lạ. Trong bóng tối, cái thứ đó dùng giọng nói oán hận ở bên tai tôi nói, lặp đi lặp lại một câu, cuối cùng cũng tìm thấy cậu rồi. Cuối cùng cũng tìm thấy cậu rồi. Cơ thể tôi run rẩy, mở mắt ra, thì ra là gặp ác mộng rồi. Khi tôi định ngủ thêm một lát nữa, bên ngoài bỗng nhiên vang lên mấy tiếng hét chói tai. Chết người rồi, chết người rồi. Tôi vừa xuống dưới lầu, tôi nghe bà ba nói, tạo nghiệt rồi. Nói trời mưa mà nước lên bờ. Người sống rút lui, cứ muốn đi tìm chết thôi. Nhớ lại cái bóng tối hôm qua, chân tôi đang run rẩy, thậm chí không dám nói. Bà ba bảo người ta lấy thỏi bạc và tiền giấy, đặt xung quanh xác chết để đốt. Lúc này bố anh Thành khóc lớn, chạy ra kéo bà ba, đi cứu anh Thành đi. Lúc này tôi mới phát hiện có gì đó không ổn. Bình thường anh Thành thích tham gia vui vẻ, lần này không xuống lầu xem. Khi chúng tôi đến phòng của anh Thành, mẹ anh Thành đã gần như khóc hết nước mắt. Bà ấy nắm lấy bà ba lại bắt đầu khóc. Bà xem anh Thành đi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trên giường anh Thành nhắm mắt lại, môi nhợt nhạt, thân thể thỉnh thoảng lại run rẩy vài cái. Da cậu ấy liên tục đổ mồ hôi lạnh, khiến chăn giường ướt một nửa. Tôi sợ hãi đến gần xem, không đúng. Đó không phải là mồ hôi, là nước màu vàng đục. Bà ba gõ cây trượng, khuôn mặt sợ hãi. Đây là má nước dùng nó làm vật chết thay rồi. Nghe xong lời này, bố và mẹ anh Thành quỳ trước mặt bà ba. Bà ba, xin bà cứu anh Thành đi. Chúng ta chỉ có một đứa con trai. Bà ba thở dài, lấy ra một tờ bùa rồi dán lên đầu của anh Thành. Người anh Thành còn run hơn nữa.
Bà ba lại lấy cái la bàn bát quái từ trong túi ra, trong miệng thì thầm cái gì đó. Nhìn dáng vẻ của anh Thành lúc này, mẹ anh Thành đổ lỗi cho bố anh Thành. Đều do anh muốn có mặt mũi cứ đòi bày tiệc. Nếu không thì làm sao chuyện này có thể xảy ra, và những gì các anh đã làm vào năm đó. Bố anh Thành nắm lấy tóc của mẹ anh Thành và hét lên. Đồ khốn, mày còn dám nói nhiều nữa thì tao sẽ giết mày. Bà ba không biết khi nào đến trước mặt tôi, chỉ nhìn chằm chằm vào tôi. Con trỏ la bàn của bà ấy đang hướng về phía tôi. Bà ba đứng tại chỗ, cảnh giác nhìn tôi. Tối qua con có đi chơi với tên anh Thành đó không? Không, tôi phủ nhận ngay lập tức. Nếu để cho cha tôi biết, ông ấy nhất định sẽ giết tôi. Bà ba nghiêm khắc mắng tôi nói dối. Âm khí trên người con nặng như vậy, con nói không ra ngoài. Bà ba dùng cây trượng đánh tôi vài gậy. Tôi ôm cánh tay đau đớn rơi nước mắt. Bà ấy kéo tượng Phật ngọc tôi mang theo và ném lên bàn. Ngọc Phật này đã vô dụng rồi. Đến nay cũng là đêm mưa, quỷ nước sẽ quay lại tìm con. Con còn hy vọng nó có thể bảo vệ con sao? Nam đeo Quan Âm, nữ đeo Phật. Anh Thành có một khối Quan Âm, của tôi là Phật. Đại Ngọc Phật là tôi đeo từ nhỏ đến lớn. Kết cấu của nó ban đầu là trong như pha lê, bây giờ trở nên xám xịt. Bên trong còn có mấy màu đỏ. Xem ra đêm qua không phải là mộng. Tôi sợ quá, vừa khóc vừa nói hết không sót một chữ về chuyện tối qua. Nói với bà ba. Ai ngờ bà ba nghe vậy, mặt trở nên trắng bệch. Không ngờ nhiều năm như vậy, sự oán giận của họ không giảm mà tăng lên. Xem ra ngay cả pháp trận cũng không cứu được con. Làng chúng tôi có cấm kỵ. Mỗi ngày mưa, mỗi nhà sẽ đóng cửa lại, không được ra ngoài. Họ nói đó là ngày mà nước lên bờ. Nếu bị ám thì phải chết thay nó. Tôi không tin tà, tôi đã phạm vào cấm kỵ đó. Và ngày hôm sau, một điều gì đó kỳ lạ đã xảy ra. Sau bữa tối bỗng nhiên trời đổ mưa. Ông bà đốt 4 thỏi vàng ở góc phòng khách. Họ nói với tôi một lần nữa, tối nay trời mưa sẽ mà nước lên bờ. Bảo tôi không được ra ngoài, mưa đến 8 giờ tối. Anh Thành rủ tôi đi chơi. Diệp Tịch, rốt cuộc cậu có đi không? Tôi nhìn ông bà đang xem tivi trong phòng, quay lại trả lời với cậu ta. Cậu đã quên luật lệ của làng rồi à? Không thể ra ngoài. Cậu ta trả lời tôi, quy tắc vớ vẩn gì vậy? Tất cả đều là mê tín phong kiến. Thấy tôi không trả lời tin nhắn, anh Thành tức giận. Cậu và Tiểu Nghiêm là bạn thân. Ngày mai cậu ấy sẽ đi du học nước ngoài. Cậu thậm chí còn không đến bữa tiệc của cậu ấy. Còn gọi gì là bạn thân chứ? Tôi và Tiểu Nghiêm ngồi cùng bàn. Anh Thành thích cậu ấy. Tôi đã đấu tranh trong vài phút, cuối cùng đồng ý đi ăn tiệc cùng anh Thành. 10 giờ tối, sau khi ông bà ngủ, tôi lẻn ra ngoài để gặp anh Thành. Chúng tôi cùng nhau ngồi xe đến nhà Tiểu Nghiêm. Nhà cô ấy rất lớn, trang trí rất đẹp. Điều duy nhất khiến tôi cảm thấy bất hòa là trong phòng khách nhà cậu ấy có một tấm bài vô danh. Cậu ấy nói đây là thần tài mà cha cậu ấy mời về. Bọn họ mỗi ngày đều sẽ cùng bái. Nhà cậu ấy sở dĩ giàu như vậy, tất cả đều là công lao của ông nội thần tài. Trong giữa bữa tiệc, tôi đi vệ sinh. Sau khi đi qua tấm bài vị đó, một cơn gió ác làm bài vị bị rơi xuống đất. Cha của Tiểu Nghiêm nhìn thấy bài vị rơi xuống đất, chạy tới như điên. Tôi tiêu nhiều tiền như vậy để con học, không phải để con kết bạn với những người như thế này. Đưa họ ra khỏi đây ngay. Trước khi đi, cha của Tiểu Nghiêm dùng một ánh mắt rất kỳ lạ nhìn tôi. Đã hơn 1 giờ sáng rồi. Đường về làng tối đen như mực, không thấy 5 ngón tay. Chúng tôi phải bật điện thoại lên. Tôi và anh Thành cứ như vậy đi một trước một sau. Khi sắp đến cửa nhà, Diệp Tịch, đủ rồi, đừng có làm như vậy. Cậu cứ sờ mông tôi làm gì? 3 lần liên tiếp. Cái gì? Tôi ngơ ngác. Tôi không chạm vào mông cậu. Tôi cầm điện thoại bằng tay trái. Tay phải cầm ông. Dùng cái gì sờ? Dùng ý nghĩ à? Anh Thành là người nóng tính. Thấy tôi không thừa nhận, tức giận ngay lập tức. Chỉ có hai chúng ta ở đây. Không phải cậu chẳng lẽ là quỷ à? Vừa nói xong, tiếng bước chân lộn xộn vang lên phía sau. Tôi vội vàng quay đầu, dùng điện thoại di động chiếu qua. Phía trước có một bóng đen lóe lên từ giữa đường. Sau khi biến mất, chúng tôi nhìn nhau với vẻ sợ hãi. Sợ hãi hét lên chạy về nhà. Điều tôi không biết là, khoảnh khắc tôi bước vào cửa, có thứ gì đó cũng theo vào nhà. Da đầu tôi tê dại. Phía sau rèm cửa, dường như có một ánh mắt đang nhìn tôi. Hình như là người. Hắn chỉ lặng lặng đứng đó cũng không động đậy. Ai? Tôi hỏi thử một câu, không nhận được câu trả lời. Tôi đứng dậy muốn đi kiểm tra, nhưng lại bị một đôi tay bỗng nhiên nắm chặt tay tôi. Đôi tay đó ướt và hôi thối, vẫn đang nhỏ giọt. Mặt đất nhanh chóng bị ướt một mảng lớn và ướt đến sau lưng tôi. Tôi cố gắng hết sức, nhưng không thể chạm vào bất cứ thứ gì. Nhưng rõ ràng có một đôi tay đang giữ tôi. Cô như bị thứ gì đó giữ chặt. Hơi thở của tôi yếu đi, nhãn cầu phồng lên như sắp rơi ra khỏi mắt. Tôi sắp chết sao? Trong bóng tối, giọng điệu của nó oán hận nói bên tai tôi, lặp đi lặp lại một câu. Cuối cùng cũng tìm thấy cậu. Cuối cùng cũng tìm thấy cậu. Cơ thể tôi run rẩy, mở mắt ra. Thì ra là gặp ác mộng sao? Khi tôi định ngủ thêm một lát nữa, bên ngoài bỗng nhiên vang lên mấy tiếng hét chói tai. Chết người rồi, chết người rồi. Tôi vừa đến tầng dưới thì nghe thấy bà ba nói, tạo nghiệt rồi. Nói trời mưa mà nước lên bờ. Người sống rút lui, cứ muốn đi tìm chết. Nhớ lại cái bóng tối hôm qua, chân tôi đang run rẩy, thậm chí không dám nói.
Bà ba bảo người ta lấy thỏi bạc và tiền giấy, đặt xung quanh xác chết để đốt. Lúc này cha của anh Thành khóc lóc, chạy ra kéo tay bà ba, đi cứu anh Thành đi. Lúc này tôi mới phát hiện có gì đó không ổn. Bình thường anh Thành thích tham gia vui vẻ, lần này không xuống lầu xem. Khi chúng tôi đến phòng của anh Thành, mẹ anh Thành đã khóc gần như cạn hết nước mắt. Bà ấy nắm lấy tay bà cô và bắt đầu khóc lóc. Bà nhìn anh Thành xem, chuyện gì đang xảy ra vậy? Trên giường anh Thành nhắm mắt lại, môi nhợt nhạt, cơ thể thỉnh thoảng lại run rẩy. Da của cậu ta thỉnh thoảng toát ra mồ hôi lạnh, khiến cho khăn trải giường ướt một nửa. Tôi sợ hãi đến gần xem, không đúng, đó không phải là mồ hôi, là nước màu vàng đục. Bà ba gõ quải trượng xuống đất, khuôn mặt sợ hãi, đây là màn nước tìm người chết thay rồi. Nghe xong lời này, bố và mẹ anh Thành quỳ trước mặt bà ba. Bà ba, xin bà cứu anh Thành với, chúng ta chỉ có một đứa con trai. Bà ba nghiêm túc thở dài, lấy ra một cái phù chú đặt lên trán của anh Thành. Anh Thành còn run hơn nữa. Bà ấy lại lấy cái la bàn bát quái từ trong túi ra, trong miệng thì thầm cái gì đó. Nhìn thấy anh Thành trong bộ dạng này, mẹ anh Thành đổ lỗi cho bố anh Thành, là do anh cần mặt mũi mở tiệc gì đó. Nếu không thì làm sao chuyện này có thể xảy ra, và những gì các anh đã làm năm đó. Bố anh Thành nắm lấy tóc của mẹ anh Thành và hét lên, con đàn bà này, ngậm mồm lại, không tao giết mày đó. Bà ba không biết khi nào đến trước mặt tôi, chỉ nhìn chằm chằm vào tôi. Con trỏ la bàn của bà ấy đang hướng về phía tôi. Bà ba đứng tại chỗ, cảnh giác nhìn tôi. Tối qua con có đi chơi với tên anh Thành đó không? Không, tôi phủ nhận ngay lập tức. Nếu để cho cha tôi biết, ông ấy nhất định sẽ giết tôi. Bà ba nghiêm khắc mắng tôi nói dối. Âm khí trên người con nặng như vậy, con nói không ra ngoài. Bà ấy dùng trượng đánh tôi vài gậy. Tôi ôm cánh tay đau đớn rơi nước mắt. Bà ấy kéo tượng Phật ngọc tôi mang theo và ném lên bàn. Ngọc Phật này đã vô dụng rồi. Đến nay cũng là đêm mưa, quỷ nước sẽ quay lại tìm con. Con còn hy vọng nó có thể bảo vệ ngươi sao? Nam đeo Quan Âm, nữ đeo Phật. Anh Thành có một khối Quan Âm, của tôi là Phật. Miếng ngọc Phật là tôi đeo từ nhỏ đến lớn. Kết cấu của nó ban đầu là trong như pha lê, bây giờ trở nên xám xịt. Bên trong còn có mấy màu đỏ. Xem ra đêm qua không phải là mộng. Tôi sợ quá, vừa khóc vừa đem chuyện tối qua từng chữ đều nói cho bà ba. Ai ngờ khi bà ba nghe vậy, mặt trở nên trắng bệch. Không ngờ nhiều năm như vậy, sự oán giận của họ không giảm mà tăng lên. Xem ra ngay cả pháp trận cũng không cứu được con.